lúc anh với em không sống với nhau ấy thì anh với em thì cũng không phải là xích mích với nhau là mình rời xa nhau, bởi vì chuyện này thì tất cả thì cũng em cũng biết là anh cũng rất là khó. Lấy Huế rồi thì anh xin em, anh quay lại về với em. Anh không làm phiền đến em, nhưng mà anh bây giờ anh về nhà anh ở và anh ngủ, anh nghĩ nhiều đủ, chắc là không thể thiếu em được. Nỗi làm vợ chồng ấy thì em xin anh, em xin lỗi anh, thì em không thể nào nữa anh ạ. Em ơi, Rồi em chỉ có thế thôi. em được đường tận lắm. Trời mưa này cháu em Tết ở nhà. Hôm nay mình xuống chỗ nhà em Tết một tí. Hôm trước mình xuống mình không gặp Tết với cảnh sát Tuyên ở đấy đang làm việc ở đấy thì mình cũng nóng vội quá, mình nói mấy câu cũng hay nặng nặng, cho nên là hôm nay mình đi còn gặp ở đấy, mình xin lỗi em Tuyết. Để xem có thấy cảnh sát Tuyên ở đấy không. Với lại bây giờ mình cũng nộp đơn ly hôn với con Huế rồi. Bắt buộc vào một tuần nó hẹn lên lấy lại giấy quyết định ly hôn. Bây giờ cũng không dính dáng đến con Huế rồi, mình đi xuống cho em Tuyết xem là em Tuyết còn tha thứ cho mình không. Mình quyết định mình lại quay lại về với em Tuyết rồi. Mình cũng nghĩ đủ rồi, chỉ có em Tuyết mới là người tốt rồi, ngoài ra chẳng có ai tốt cả. Rồi mình cứ xuống xem, đến cho em Tuyết xem như thế nào đã. Trước mình bảo không đến làm phiền rồi, nhưng mà mình cũng nghĩ mãi rồi, không thể bỏ cô ấy, thiếu cô đấy được. Con gà nó vào, con gà bây giờ ăn lên nhà.
để cho cháu bác cho bác ngồi xuống để cho cháu lấy cái chi. Bác ngồi ở dưới này thôi, bác ngồi ở dưới này. Dưới bác không biết. Không biết Thái à? Thế thì lấy cái ngắn này, cái này cao này có ngồi được không? Có ngồi được không? Được. Gà này ăn chuối ác lắm bác nhỉ? Vâng. Chuối giỏi. Quế cho ăn nhiều. Chuối này nó mát. Quế mắc. Tuyết ơi. Tuyết ơi, em ở nhà chứ? Vâng. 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 Có việc gì không anh ơi? Có anh xuống với em mà. Với em á? À, bác về đây à? Vâng, trông cứ em ở đây. Vâng, thế thì em mời anh vào nhóm. Bạn quên không ở đây. À, không, bạn tên thỉnh thoảng mới thấy về đây thôi. Em không để ý bằng đi làm. Vâng. Lên nhà đây. Vâng. Vâng. Anh sang đây lâu chưa? Anh Hướng xuống chơi. Vâng. Chồng cũ em xuống đây được mấy hôm anh ạ? Bác khỏe chứ? Vâng, khỏe là tôi cũng lâu lâu không gặp bác rồi đấy. Lâu lắm gặp Vâng. Anh ngồi anh ngồi đấy. Vâng, từ hôm làm nhà là đến bây giờ rồi. Thế cái nhà kia bác không ở à? Cháu con đi này đi làm thuê rồi. À, anh ngồi em lên nước anh ngồi.
Thế em định đi làm thuê rồi bác về ở với em Tuyết đấy anh, cháu Tuyết đấy anh. Con định làm thuê là bác là sang đây ở với các Tết. Vâng. Bác cưới nhỉ? Ở đây cháu Tết là đây hủ một tí làm nguyện cho cháu Tết. Vâng. Thôi bác về đây thì hủ em Tuyết làm việc nhẹ nhẹ cũng được. Wow. Em phải anh nước. Để cái này. Em anh là vẫn khỏe anh. Vâng, anh cũng vẫn khỏe bình thường thôi em ạ. Thế tốt rồi. Thế bác vẫn khỏe anh. Mẹ của anh thì cũng về quê rồi. Đi về quê chưa lên à cơ? Vâng, Thế về à? quê lên. Vâng. Chắc vài hôm nữa lại lên. Công việc của anh tốt chứ? Vâng, anh cũng vẫn ở bình thường thế em ạ. Thế anh không đi làm công việc trước đây của anh à? Anh cũng mấy hôm nữa. Thế à? Vâng. Bây giờ anh cũng công việc của anh cũng hơi nhẹ đầu một chút rồi, không có gì đáng lo nữa. Cho nên là anh cũng chắc là vài hôm nữa đi làm. Vâng. Cái thứ hai nữa, hôm nay anh xuống với em, anh qua anh cũng nghỉ đủ rồi thì cái hôm trước ấy, anh về đây là định rủ em đi chơi á, đi uống nước ấy, thì gặp cảnh sát bên nữa ở đây, với lại em đang làm ở dưới kia thì anh cũng hơi buồn bực một chút, anh cũng nói vài câu cũng hơi quá, cho nên là hôm nay anh xuống cho cảnh sát bên ở đây với lại em ở nhà nữa, anh đến xin lỗi. Không có gì đâu anh ạ, em không để bụng gì đâu mà, em cũng biết là anh cũng nói trêu phần thôi cho nên em không để bụng gì đâu, với lại bạn em chắc không để bụng đâu mà. Vâng, có ngày gì xưa thì học em biết bạn tính bạn em có là gì để em thông không cảm để cho bụng anh gì nhé. đâu. Vâng. Với lại nếu anh quên anh về đây đấy thì anh gửi lời bảo anh đến xin lỗi. Vâng. Có gì thì bỏ qua cho anh. Vâng, không có gì đâu. Nói thực ra thì thôi thì em không để ý cái chuyện ấy đâu, em không biết là anh cứ nói trêu em với lại thôi thì kiểu thế là anh rất mừng, nhưng mà em không để bụng. Vâng, anh không biết là thế. Vợ anh vẫn khỏe chứ anh? Cô ấy mang thai chắc là không bị nghén như thế nào chứ? Anh nói thật chuyện thì như thế này. Vâng. Cô Huế cô cũng về rồi. Như thế nào cơ? Vợ anh ấy? Từ cũng về cũng khá lâu rồi. Trước đây ở đây cũng được mấy tối, xong là sao lại cũng đi về và về thăm mẹ. Nhưng mà bây giờ chuyện của anh cũng được dài dòng lắm, anh cũng dẫn tới ly hôn rồi em ạ. Cái gì cơ? Anh bảo ly hôn ấy? Vâng. Sao lại xảy ra chuyện như thế anh? Không phải cô ấy đang mang thai à? Vâng em ạ, đúng, cô ấy cũng đang mang thai thật đấy, nhưng mà thật sự thì không phải con của anh đâu em ạ, của người khác thôi. Cũng như đợt trước anh cũng nói, hình như là không biết là anh nói cho em biết chưa, nhưng mà thật sự là cô ấy là cũng có mối tình riêng đấy. Trước là anh nghi ngờ đấy, bảo anh trai đấy là chính xác người đấy là người yêu của con Huế. Thế thì về được một vài hôm mà anh đi theo dõi, anh cũng đã từng chứng kiến rồi, anh thấy chính xác rồi và tang rồi. Nên là bây giờ anh cũng cho cô ấy đi về nhà, xong là anh cũng làm giấy ly hôn rồi em ạ. Thế anh có bằng chứng đầy đủ rồi anh? Vâng, anh cũng gặp hai người đấy là đang chửi bới nhau, đuổi nhau, xong là không, anh tới anh cũng không nhận là vợ của con Huế này, không phải là vợ của, không phải người yêu nữa. Thì anh tới anh đấy cũng đi lấy vợ khác rồi. Anh theo dõi 2-3 ngày anh mới bắt được quả tang. Anh có quay được clip hết rồi. Và xong là anh cũng đưa cho Huế xem,
xong là Huế công nhận rồi. Vâng, Cô ấy thừa nhận là gì? vâng, cô ấy đã thừa nhận rồi, xong là về sau nữa Huế lại có bà thím nữa nó đến, xong cũng đến nhà anh xin lỗi, nhưng mà anh thôi anh cũng cho về hết. Anh cũng làm tình cảm nhẹ nhàng thôi, anh bảo là thôi bây giờ không có gì dính dáng rồi thì cô ấy cô cứ về đi. Thế là anh cũng hôm anh làm đơn đấy thì là bà thím lại xuống tìm, cô ấy lại trốn đi. Nhưng mà chắc là các bà thím chửi hôm trước là cũng có đến nhà anh thì bảo là con Huế đi với anh tới có con, thế là bà thím có muốn cho ở cái nhà đấy, chắc thế, xong là con Huế chắc là bỏ đi. Nhưng mà việc đấy thì cũng chẳng liên quan gì đến anh đâu, nên anh cứ gửi đơn ở lên trên cơ quan này để ly hôn đơn phương vắng mặt thôi. Cái câu chuyện đau lòng thế anh. Thế thì bây giờ cô ấy đang mang thai, bây giờ cô ấy bỏ đi như thế này thì nhớ đâu cô ấy xảy ra chuyện gì thì có ảnh hưởng gì đến anh không? Anh nghĩ thì không ảnh hưởng đến anh đâu. Vì thật sự cái này không phải anh làm, không phải anh xui làm hay là như thế nào ép buộc gì cả, thì cô ấy cô tự làm thôi. Thế nên là chẳng ảnh hưởng gì đến anh. Nếu ra pháp luật anh nghĩ anh chẳng có gì tội lỗi gì cả. Bây giờ theo em nghĩ thì chuyện của anh thì em cảm thấy như thế này thì quá phức tạp, và cũng thật sự là một người phụ nữ đang mang thai, với lại anh còn bảo là bà tím bảo là cô ấy bỏ đi nữa, thì nếu mà cô ấy mà nghĩ dại dột gì, và trong khi đó thì cái đơn ly hôn của anh ấy thì được anh ký vào đấy rồi à? Nói chung thì Thỏa thuận rồi à? anh định mang lên, hôm đấy anh định viết đơn xong rồi anh mang lên cho Huế ký, nhưng mà là cũng gặp luôn mà thím xuống bảo là Huế không ở nhà nữa, thế là À? không gặp Huế đâu, không Huế cũng chẳng ký đâu. Nhưng mà bây giờ bỏ trốn thì trên cơ quan người ta pháp luật người ta cũng vẫn thử làm, chờ trong thời gian nào xong là người ta cũng cho người tìm, xong là không thấy gọi không về thì chắc họ cũng phải làm giấy ly hôn vắng mặt thôi. Còn nghĩ Huế thì nó sợ xảy ra chuyện gì cái việc đấy thì chắc là cũng không đến nỗi đâu, vì anh cũng nghĩ là chắc là nó chỉ đi làm thuê, hay là bây giờ nó đang mang bầu thì bà thím chắc nói gì với bà thím là nó thấy ngại hay là xấu hổ nó đi đâu vắng mặt một thời gian nữa thôi, cho nên là chắc là cũng không ảnh hưởng gì đến anh đâu. Bây giờ em nghĩ là thứ nhất là anh đi nộp đơn ly hôn với lại vợ mới của anh, nhưng mà trong khi đó thì cô ấy lại không ở nhà để ký đơn, mà trong khi thời gian này thì cô ấy bỏ đi thì lại trong thời gian là tòa người ta đang xem xét hồ sơ của anh thì người ta vẫn chưa giải quyết xong, thì em sợ là biết đâu cô ấy nghĩ lại rồi như thế nào đấy thì xảy ra chuyện gì thì lúc đấy em nghĩ thì chắc vẫn ảnh hưởng đến anh. Cho nên là anh cũng nên suy nghĩ kỹ xem là mình nên làm gì, là có thể là anh gọi điện cho bên cảnh sát báo người ta một câu, nếu mà người ta mà cho người ta biết trước, bảo là vợ tôi là trong thời gian ờ, chúng tôi không ở với nhau, xích mích có chuyện gia đình không ở với nhau nữa, thì trong thời gian thì tôi ly hôn với cô ấy, nhưng mà cô ấy lại bỏ trốn, là đi đâu đó bỏ trốn, thì bây giờ mình cũng chưa xác định là không biết có phải cô ấy bỏ trốn hay không, nhưng mà bây giờ là cô ấy không có ở nhà thì mình cũng không biết là cô ấy đi đâu hay là làm gì ở đâu, thì mình cũng phải nói cho cảnh sát người ta biết. Nhớ đâu là cái này là mình gọi là mình nghĩ lo xa một chút thôi, thì đến lúc đấy thì có làm sao thì mình cũng có ảnh hưởng, nhưng mà nó cũng không ảnh hưởng lớn lắm. Với lại bây giờ còn có bác cũng không ở nhà nữa thì một mình anh nữa, thì trong thời gian này thì chuyện của gia đình anh thì em cũng không muốn góp ý kiến gì nhiều. Chẳng qua là thôi thì em cũng chỉ góp ý kiến cho anh vài câu như vậy thôi, thì về anh cứ suy nghĩ xem thế nào. Thì
thăm dò xem là cô ấy ở chỗ nào. Thì nếu mà ly hôn xong rồi ấy, thì nó không liên quan, nhưng mà bây giờ đang trong thời gian người ta đang xem xét hồ sơ của mình ấy, thì sợ là đến lúc đấy làm sao thì anh cũng vẫn bị ảnh hưởng. Thế nên là do em suy nghĩ thôi, nhưng mà chắc là cũng không có chuyện gì xảy ra với cô ấy đâu, bởi vì cô ấy là người như anh nói ấy, thì cô ấy cảm thấy có lỗi với anh quá, thì là với gia đình thì cô ấy có thể là tạm lánh đi đâu đó một thời gian thôi. Nên là anh cũng đừng có lo lắng nhiều quá. Cái này em cũng chỉ góp ý kiến cho anh như vậy thôi, cho nên là anh đừng có buồn quá nhé. Anh cũng cảm ơn em góp ý và giúp đỡ anh rất cảm ơn em. Nhưng mà anh cũng nghĩ rồi là chắc là con Huế này thì nó cũng không có chuyện gì xảy ra đâu, vì con Huế này nó ngang bướng lắm. Anh cứ tính được rồi. Vâng, nó không dại dột gì nó phải làm cái chuyện linh tinh đâu. Chắc là nó xấu hổ hay là nó giận thím nó thì nó đi bỏ trốn đi một thời gian hay đi làm thuê làm gì thôi. Em cũng nghĩ như vậy, bởi vì là đây là cái suy nghĩ của em thôi, chắc cũng không đến nỗi đâu anh ạ. Chẳng qua là tôi thì em cũng gọi là đấy là suy nghĩ riêng của em thôi. Vâng, em góp ý cho Chỉ anh lo cũng làm là sao vì cô ấy sẽ không làm gì dại dột, và cũng mong là anh hay là anh xem như thế nào, tha thứ được cho cô ấy không thì tha thứ cho cô ấy một lần đi anh, bởi vì trong đời em cũng biết là tôi thì con người thì sống trên đời thì chắc chắn thì cái lỗi lầm sai trái thì ai cũng không mong muốn, nhưng mà có một cái gì đấy người ta trong cuộc sống người ta bị đưa đẩy, thì người ta đến cái hoàn cảnh như thế thì hay là anh xem xét thế nào bỏ qua được không, thì hai vợ chồng làm lại từ đầu. em Anh rút đơn bệnh viện. em bây giờ anh nghĩ này, qua anh đi nộp đơn ấy, thì anh cũng nói với bên cán bộ rồi, cũng bảo cô ấy trốn rồi, tức là trên cơ quan họ cũng phát báo với nhau, bảo cô ấy trốn thì họ phát cho báo cảnh sát rồi. Thứ hai nữa là anh nghĩ là anh cũng bỏ qua được, nhưng mà chỉ bỏ qua những cái gì xảy ra đối với anh thì anh không làm quá thế thôi, chứ còn thật sự bảo là hai vợ chồng còn trở lại nó không có đâu, với lại từ trước anh cũng chẳng yêu gì cả. Em vẫn biết là Anh bây giờ anh chỉ nghĩ là làm thế nào được ly hôn dứt khoát thế thôi, chứ còn thật sự đấy là nhẹ nhàng nhất đấy. Anh cũng chẳng bắt bẻ gì làm gì cho nó khó khăn nữa, không thì yêu cầu những cái gì nữa, coi như là cô cũng là xảy ra chuyện như thế, cô cũng tự làm như thế, nhưng mà đương nhiên là nói chung là anh thì cũng là do thời điểm anh ốm, xong là mẹ mang anh đưa anh đi cùng Huế lên cơ quan là đăng ký kết hôn, anh vướng mắc mỗi chỗ đấy thôi. Nhưng mà về nhà thì anh cũng chẳng phải vợ chồng đâu, mà cũng không ở với nhau, không có gì tình cảm với nhau đâu. em vẫn biết chuyện này rồi, bởi vì chuyện này thì anh không cần phải nói nữa, bởi vì từ đầu đã anh với em cũng đã biết chuyện này rất là rõ, là cũng từ đầu thì cũng do mẹ anh thì cũng sắp đặt mọi chuyện thôi, chứ không phải anh muốn như thế. Nhưng mà bây giờ nên hôn nhân thì anh cũng đã gọi là kết hôn với người ta rồi, thì bây giờ cũng trên pháp luật thì cũng gọi là hai vợ chồng rồi, dựa trên pháp luật đấy. Thì bây giờ thứ nhất là mẹ cũng đã tìm một người cho anh như vậy rồi, thì bây giờ anh cũng hay là anh xem xét lại đi. Làm như thế thì em nghĩ thì thứ nhất thì có thể là anh thấy thoải mái, hoặc là không đồng ý với cái sự hôn nhân này. Nhưng mà một bên thì em nghĩ chắc chắn là sau khi mà mẹ anh về ấy, thì chắc chắn bác sẽ bị sốc, thì chắc chắn thì chuyện này cũng không phải là đơn giản đâu. Nhưng mà em nghĩ thì thôi thì đấy là việc của gia đình anh thôi, em cũng không muốn tham gia. Thế nên là anh nói như vậy thì em cũng góp ý kiến như vậy thôi. Thì bây giờ em cũng mong anh là mọi việc suôn sẻ trong cuộc sống. Thì trong cái vụ việc này rồi thì thứ nhất thì em cũng tin rằng là
không làm phiền anh, và thứ hai nữa là em cũng mong anh là sau này tìm được một người vợ đúng nghĩa, và cũng như là anh tự tay anh chọn. Thì em cũng mong anh sau này quãng đời còn lại sau này anh thật là hạnh phúc, và mong cả bác nữa cũng thứ nhất là có cháu để bế bồng, thứ hai nữa là bác cũng nhiều sức khỏe và sống vui vẻ bên gia đình. Còn anh nữa thì khi làm việc thì giữ gìn sức khỏe. Vâng, cảm ơn anh. Vâng. Anh cũng nghĩ rồi, thì bây giờ mẹ anh về anh biết anh xảy ra chuyện này với cái Huế, chắc là mẹ cũng không được vui mấy, nhưng mà là tất cả cũng do anh quyết định thôi. Bây giờ là tức là bây giờ anh không nghe mẹ nữa à? Anh không giờ nghe mẹ nữa, vì như Huế thì bảo anh lấy về ở cùng nhau thì làm sao được, vì anh có yêu thương gì đâu, có phải anh chọn đâu, anh thích đâu, nên là bây giờ không có thể ở với anh được. Bây giờ anh chỉ làm thế nào dứt khoát được là được rồi. Trong đấy, trên giấy tờ thì pháp luật người ta phải là vợ chồng thôi, nhưng mà bây giờ mình cũng thật sự mình cũng có cái khác, vì bây giờ không ở với nhau thì không hạnh phúc, không đoàn kết thì làm sao ở với nhau được. Thì mình làm đơn thì mình cũng nói là do hai người không phù hợp nên là phải ly hôn thôi. Cái đấy đương nhiên, bởi vì pháp luật người ta không ép buộc cái chuyện đó đâu, đấy là tự bản thân mình, cá nhân của mình thôi. Hôm nay anh xuống đây kiểu mấy chuyện này thôi gì. Vâng, anh xuống đây là cũng là cái đầu tiên là xuống xin lỗi với em, cái thứ hai là cũng báo cho em biết là cái việc anh như thế. Còn chút nữa thì anh nói thật, thì bây giờ anh cũng nghĩ lại hết rồi. Anh giải quyết xong việc Huế thì hôm nay chắc là anh xin em tha thứ cho anh, để cho anh trở lại về ở với em thôi. Còn ngoài ra người khác thì anh thật sự anh không được yêu em, mà không được lấy em thì anh chẳng lấy ai. Cho nên là thế, nếu em còn tha thứ cho anh được thì cho anh xin lỗi, anh lại trở lại về ở với em. Bác ơi, cháu thấy hình như là trời mưa phùn sao ấy, bác lấy ghế lên ngồi đi, bác không phải làm đâu bác ạ. Tí nữa cháu làm, bác cứ để đấy đi ạ. Bác lấy ghế trên này ngồi đi. Mưa rồi bác ạ. Lấy nón đổi không thì ướt đầu ấy. Bác không phải làm đâu, bác cứ ngồi chơi đi. Bác cứ ngồi nghỉ đi. Bác cũng chăm chỉ nhà, bác vừa về đây thì khó làm việc, nhưng mà cũng làm việc nhẹ thôi bác ạ. Vâng. Làm đám cưới cho hộ cho các em thôi. Về hộ cháu Tuyết thì cũng tốt rồi. Bây giờ bác về đây ở với cháu Tuyết thì cũng cháu Tuyết cho ở như thế là bác cũng rất vui đấy, tốt đấy. Con dâu cũng của bác là đẹp lắm, tốt đủ lắm. Bác cứ ngồi nghỉ đi nhé, tí nữa cháu làm. Bây giờ em cũng nói với anh như thế này, thì em cũng nói với anh ấy, thì đây chắc cũng là do cái duyên phận của mình thôi. Thì bây giờ anh với em cũng thừa biết là thứ nhất là trước đây lúc yêu nhau ấy thì mẹ anh cũng đã không đồng ý rồi, nhưng mà cũng do em với anh tự quyết định, và mình cũng tin rằng là đến với nhau thì chắc chắn thì sẽ mãi mãi ở bên nhau hạnh phúc, nhưng mà cuối cùng điều đó thì lại không thực hiện được. Thì bây giờ em cũng nghĩ là thôi thì mình không có duyên làm vợ chồng sống với nhau mãi mãi, nhưng mà mình cứ coi nhau là như một người bạn tốt đi. Em nói với anh là như thế, bởi vì là em nói như vậy ấy, thì thứ nhất là giữa anh và em, lúc anh với em không sống với nhau ấy, thì anh với em thì cũng không phải là xích mích với nhau là mình rời xa nhau. Bởi vì chuyện này thì tất cả thì cũng em cũng biết là anh cũng rất là khó xử. Thứ nhất là một bên là mẹ, một bên là em,
Cho nên là nếu mà cương vị của em như bản thân anh ấy thì chắc chắn thì em cũng chọn mẹ thôi. Bởi vì là thứ nhất là ai cũng biết điều đó, trên đời này thì cũng chỉ có một mình mẹ mình là duy nhất. Thứ nhất là vợ thì có thể mình lấy người này người kia, mình người này không được thì mình có thể lấy người khác, nhưng mà còn mẹ thì cũng chỉ có một người mẹ thôi. Cho nên là em cũng vẫn biết là anh rất là khó xử trong cái tình huống như thế. Thì em cũng thật ra em không oán trách anh một tí nào, và cả mẹ anh nữa. Bởi vì là em nghĩ thì thôi thì bây giờ anh em mình cứ gọi là sống như vậy đi. Thứ nhất là anh sống cuộc sống của anh và em cũng sống cuộc sống của em. Thì mình chỉ mong sao là cho hai bên luôn luôn được cái sự bình yên và có một cái niềm vui bên gia đình. Thì bản thân em thì bây giờ em không chấp nhận anh quay lại nữa anh ạ. Bây giờ anh thông cảm cho em, bởi vì thứ nhất là em không phải là em tuyệt tình hay như thế nào đấy đâu, nhưng mà bây giờ em nghĩ thì thôi, chuyện của mình nó đã lớn như vậy rồi thì kể cả có quay lại thì sau này mẹ anh cũng không thương em. Bởi vì là như thế này ấy, thì như kiểu là mình níu kéo ấy, thì sau này cuộc sống em sợ nó còn có nhiều cái phức tạp hơn nữa, thì lúc đó thì mình cũng không biết trước được. Cho nên là em cũng đã suy nghĩ rất là kỹ rồi thì em mới nói như vậy. Thì em cũng mong rằng là anh cũng hiểu cho hoàn cảnh của em và cái suy nghĩ của em nữa. Thì mong anh hết sức thông cảm cho em. Thì từ giờ trở đi thì em mong anh là hãy tìm hạnh phúc mới. Thứ nhất hạnh phúc mới, thứ hai nữa là anh em mình sẽ không làm phiền cho nhau nữa. Thì còn riêng bản thân em ấy thì không phải là em nói như vậy là để em sau này em là đi lấy một người nào đó hay như thế nào đấy, nhưng mà em cũng đã nói với anh từ hôm trước, anh cũng với lại bạn em ngồi dưới kia em đã nói rồi. Bây giờ em cũng không bao giờ em nghĩ đến lấy ai nữa, bởi vì là quãng đời còn lại của em chỉ sống cho bản thân. Thứ nhất là sống cho bản thân, thứ hai nữa là em giờ em còn có một người con nuôi nữa. Thì em cố gắng sống thật tốt và chăm lo cho con nuôi của em và chăm lo cho bản thân của em, thế thôi. Bây giờ em không suy nghĩ gì khác nữa anh ạ. Em ạ, em đã nói thế thì anh cũng hiểu là ý của em rồi, mà anh sẽ biết em là người rất hiểu biết và thông cảm chứ. Với hai nữa là anh em mình trước đây mình ở cùng nhau đấy, là anh và em cũng chẳng có gì gọi là thắc mắc nhau gì cả. Cho nên bây giờ anh bảo em nghĩ rồi, bây giờ anh đã ly hôn được với Huế rồi thì anh xin em, anh quay lại về với em. Còn anh và em không được ở bên nhau ấy thì cũng là do trước đó mẹ anh sắp đặt thôi, đi tìm người khác cho anh nên là anh mới xa em như thế. Bây giờ là Huế nó cũng không ở cùng anh rồi thì anh lại quay lại ở cùng em, mong em là tha thứ cho anh. Nếu mà em không chấp nhận được lời anh ấy thì chắc chắn trên đời này anh cũng chẳng yêu ai và cũng chẳng lấy ai cả, anh cũng chỉ ở một mình như thế thôi. Mong em hết sức nghĩ kỹ, anh em mình lại trở lại về ở cùng nhau thôi. Đó, tao biết ạ. Dạ. Cháu Hương ở với cùng nhau, đừng bỏ cháu Hương đâu. Cháu Hương là tốt lắm, đừng tốt lắm, là ở với nhau cùng nhau thôi. Vâng, cháu cảm ơn bác, nhưng mà thôi bác ạ,
cháu cũng biết là bác cũng rất là lo lắng cho cháu, nhưng mà tôi chuyện cháu với lại anh Hướng bây giờ không quay lại với nhau được nữa bác ạ. Bây giờ cháu với anh Hướng bây giờ cũng đã nói rõ với nhau rồi, thì bây giờ cũng không ở với nhau được nữa. Thì bác không phải lo đâu bác ạ, để cháu nói chuyện với anh Hướng một tí nhé. Anh ạ, bây giờ thôi thì chuyện sau này không biết anh có lấy ai hay không, thì bây giờ cũng như bản thân em ấy, thì em khẳng định bản thân em là như vậy rồi, còn anh như thế nào đi chăng nữa thì em cũng không biết được, nhưng mà em mong anh hãy nghĩ thoáng lên. Bây giờ anh là đàn ông thì cả anh có như thế nào chăng nữa thì anh vẫn phải lấy vợ, còn bản thân em thì lại khác anh, cho nên là thôi thì chuyện này hôm nay em cũng nói đến đây thôi anh ạ. Bây giờ em cũng không muốn nói gì thêm nữa, bởi vì là duyên phận nó là như vậy rồi, thì mình cũng nên chấp nhận và nhìn nhận về nó một cái gọi là tích cực nhất. Em thì bây giờ em chỉ có mong muốn là thứ nhất là mình có sức khỏe, thứ hai nữa là em chỉ muốn dành thời gian cho bản thân thế thôi. Bây giờ em cũng không muốn nói gì nữa anh ạ. Bây giờ em chỉ có chúc phúc cho anh là thứ nhất là sau này anh sẽ có một cuộc sống rất là tốt và hạnh phúc viên mãn. Bây giờ em chỉ có mong muốn như vậy thôi, còn ngoài ra em không muốn nói cái gì thêm nữa. Không, anh thông cảm. Em nói thì anh cũng hiểu. Vâng. Chắc là anh cũng nghĩ đủ rồi em ạ. Đợt trước anh cũng nghĩ là anh sẽ không làm phiền đến em, nhưng mà anh bây giờ về nhà anh ở và anh ngủ, anh nghĩ nhiều đủ, chắc là không thể thiếu em được, nên anh sẽ quay lại để tìm em. Nhưng em hãy rộng lòng và tha thứ cho anh. Em mới biết điều đó. Em mới biết điều đó. Bây giờ em cũng trả lời anh cũng gọi là rõ ràng rồi đấy. Bây giờ hai người mình cũng nói, bởi vì là mình cũng có tuổi rồi, mình cũng không còn phải là gọi là còn non còn trẻ gì nữa mà không hiểu biết nữa. Bây giờ em nghĩ là những cái chuyện hôm nay em với anh nói như thế thì nó quá là gió rồi. Thế thì em cũng mong anh là từ giờ trở đi là anh em mình vẫn là một người bạn tốt, thì sau này có gì có thể là giúp đỡ được nhau cái gì đấy trong cuộc sống thì mình có thể là giúp nhau. Nhưng cái gì đấy thì em cũng không biết trước được, nhưng mà còn quay lại để mà kết nối nhà vợ chồng ấy thì em xin anh, em xin lỗi anh, thì em cũng không thể nào nữa anh ạ. Rồi em chỉ có thế thôi. Em cố gắng bỏ qua cho anh. Anh nghĩ là em với anh cũng chẳng có gì hận thù đâu, cho nên là em cũng chẳng có gì bảo là phải bỏ qua cho anh gì cả, bởi vì là anh em từ trước đến giờ rồi, anh em không có một cái gì gọi là hận thù nhau hay là vướng mắc nhau cái gì đấy, bởi vì là em cũng đã nói với anh từ nãy rồi, tất cả là anh cũng vì mẹ. Thì trong chuyện này thì kể cả đứng vào cương vị của em thì em cũng chọn như vậy mà, nhưng mà em đã nói rồi thì bây giờ em không nói lại nữa. Anh nghĩ là thời gian qua anh cũng ở cùng em mà cũng không làm được gì cho em vui, nên là anh muốn em cũng biết là bây giờ số phận thôi, em không chấp nên anh vẫn mong sao anh lại được về ở gần em, cùng em. Sau là những thời gian qua em làm em rất buồn, anh muốn làm trở lại để cuộc sống mình sẽ tốt hơn và làm những cái gì tốt đẹp hơn để cho em thoải mái hơn, vui hơn. em muốn biết là anh một người rất là tốt, chăm lo cho em nhiều thứ, và em cũng cảm ơn điều đó. Nhưng mà thôi thì anh em cũng biết là như vậy, nhưng mà thôi bây giờ anh em mình cứ như vậy đi, bây giờ nói rõ ràng với nhau như vậy thôi, bây giờ không nói về chuyện quay lại vợ chồng gì nữa. Bây giờ đúng như em nói rồi đấy, thì bây giờ em không muốn nói lại nữa, thì mong anh hiểu cho em như vậy là đủ rồi. Em nói thế anh cũng hiểu rồi, hay là thôi để em nói cho em biết, hay là em thấy anh như thế nào, không xứng đáng rồi hay là như thế nào em
Em đã bảo rồi, em bảo là em không phải suy nghĩ như thế đâu. Em cũng nói với anh là kể cả em có quay lại với anh thì sau này mẹ vẫn không thích em mà, bởi vì là sống trong cuộc sống chung một mái nhà mà có một người mà cũng không thấy mình không không phù hợp thì nó sống cũng cảm thấy nó cũng không hạnh phúc anh ạ, cho nên em cũng nghĩ đủ rồi, Bây giờ anh nghĩ là mẹ không bây có giờ tiếng cười cho nên em cũng mẹ anh bây giờ chắc chắn là qua đợt này rồi mẹ anh cũng không bao giờ dám ngăn cản anh nữa rồi. cũng không biết được, nhưng mà Vì mẹ bây anh giờ là cũng sắp xếp cho anh nhiều lần không, gọi là không thành đâu, cho em biết nên là anh quyết định anh tự chọn thôi. em biết rồi. Bây giờ cuối cùng anh tự chọn em ấy. Hai anh em mình tự đi đăng ký kết hôn các thứ thì Bây giờ đến cả mẹ về hỏi cũng không có một câu để mà ăn hỏi, nhưng mà em cũng không thắc mắc về mà, bởi vì đấy là do mình tự lựa chọn thôi, nhưng mà bây giờ không ở với nhau thì em thật ra em không bao giờ em trách móc một người nào cả, em cũng không đổ lỗi cho ai, bởi vì là thật ra thì mình cũng cái gì buông được thì mình cứ buông cho nó nhẹ lòng thôi anh. Bây giờ mình bây giờ anh không níu cũng kéo nữa, níu kéo rồi em nó đã cũng nói như thế đâu. thế thì anh Vâng, cũng mong anh không hiểu biết cho nói em gì nhé. hơn nữa. Vâng, Chắc là anh đến với em là làm phiền phức cho em rồi, không sao anh, hay là em lại không sao có anh. bạn nào nên là anh đến xem nào em, nên em cũng không đồng ý cho anh quay lại. Anh không nói như thế được, anh nói như thế thì anh là bạn trách em rồi, em không không phải như thế đâu Anh không trách em nhưng mà anh thời nghĩ như gian sẽ thế. chứng minh anh ạ, tất cả thời gian sẽ chứng minh, em không có nói nhiều cái gì cái thôi, trong cuộc sống thì thời gian nó sẽ chứng minh cho mình tất cả mọi thứ, dù đi dù sao đi chăng nữa thì cuộc sống nó Thôi còn thì dài. nếu như em nói thế thì anh cũng không làm phiền em nữa. Vâng. Em cứ suy nghĩ đi, anh cũng về nhà, không là chắc vài hôm anh lại Em suy xuống nghĩ thôi. kỹ rồi anh ạ. Chắc là anh Anh không không phải thể xuống đâu, thiếu em được đâu, anh không về phải nhà xuống, anh lại vài hôm anh lại xuống. anh không phải Với xuống. lại em nếu có việc gì nặng nhọc khó khăn thì có gì thì anh cứ gọi anh xuống hộ em, Vâng, giúp em em. cảm ơn anh, nhưng mà anh không cần phải xuống đâu nhé, từ giờ trở đi là thật ra thì anh cũng với Huế thì như thế nào đi Anh chăng vẫn nữa thì xuống. em cũng mong là Khi nào anh quyết định lấy được giấy quyết định ly hôn với Huế xong anh lại vẫn lại về. em cũng mong hai vợ chồng anh suôn sẻ nhé mọi việc. Không phải vợ chồng đâu em ạ, anh đã ly hôn còn được vợ chồng gì nữa. Em Vợ chồng thì anh với em mới phải là vợ chồng thôi, người khác thì không phải. em thì với anh cũng đã thấy hôn đơn phương, mẹ đã bắt anh đi cưới rồi, Cái đấy bây giờ là anh không còn gì nữa. làm lại được. Bây giờ không nói anh ạ, bây giờ em chỉ Bác nói nhỉ, À, cho cháu Tết quay lại ở với cháu nhỉ. cháu cũng quay ở với đất Tết là vui lắm, Vâng, nhưng bác đấy, là vui lắm. đấy, À, bác người già bác cũng bảo anh em mình trở lại. Thôi em ạ, bây giờ em cũng nói như thế thì anh cũng không biết nói gì với em nữa. Anh mong sao là nếu em không chấp nhận anh về cùng em chung sống nữa thì anh chúc em sẽ tìm được một người bạn tốt và phù hợp với em và ở cùng em rất hạnh phúc và cùng em chăm lo những công việc nặng nhẹ cùng em. Không thì chứ em ở một mình như này thì anh cũng lo lắm, vì em bao nhiêu thứ việc nặng nhọc cũng toàn là qua em khác làm hết, nên là anh chúc em là luôn tìm được một người bạn đời đúng theo lương tâm em, đúng theo ý em và thật người người đấy thật phù hợp với em để em cùng chung sống cho vui vẻ hạnh phúc. anh ạ. Bây giờ em cũng cảm ơn anh nhé, bây giờ em không có nói gì thêm nữa, bây giờ em chỉ biết là cảm ơn anh thôi, anh không phải suy nghĩ gì nhiều đâu nhé, em cũng không có gì thắc mắc anh và cũng không có gì thắc mắc với mẹ anh cả, với lại em cũng đã nói với anh rồi thì mong anh giữ gìn sức khỏe và làm tốt công việc trong cuộc sống, và nhiều cái nữa là mong anh luôn luôn hạnh phúc bên gia đình. Em đã có những cái gì anh đặc biệt nói em gì nữa Và và anh cách mà làm phiền em nữa vì vậy anh về nhé. mong em là luôn mạnh khỏe và
luôn giữ gìn sức khỏe, Vâng, làm việc vui vẻ. cảm ơn anh nhiều ạ. Anh bây giờ anh cũng rất buồn, xuống nói chuyện với em thì em không tha thứ cho anh và không chấp nhận anh quay lại thì cũng buồn lắm, nhưng mà không biết làm sao được. Em với anh thì chả có gì tha thứ hay là không tha thứ cả, bởi vì em đã nói với anh rồi, Vâng. anh với em không có gì cả, nhưng mà tôi thì em đã bảo là thôi thì mình không quay lại với nhau nữa, thì em cũng nói như vậy thôi, bây giờ em cũng không biết nói gì nữa. Thôi anh Vâng, chết là đi. chào anh nhé. Dạ. Vâng. Bác ở với con dâu nhé, con dâu cũ nhé. Cháu xin phép cháu về ạ. Vâng, cháu phải lâu phải ngày hôm nào về chơi nhá cháu nhé. Vâng, cháu muốn về nhưng mà em Tuyết không cho cháu về, cháu buồn lắm. Ôi, Thôi cháu về bác nhá. cháu Anh về về nhé, em nhé. về từ từ nhé cháu nhé. Vâng. Cháu về là đừng buồn nhé cháu nhé. Vâng. Cháu về. Đi về thong thả nha anh nhá. Về sức khỏe. Bye bye anh nhé. Thôi. Vâng. Đi là đừng buồn. Em Tuyết em không chấp nhận mình trở lại thật rồi. Buồn thật đấy, nghĩ làm nào được. Đó. Cháu cháu vẫn ở đây, nó cho ở đây. Thôi bác ạ, bây giờ cháu không muốn quay lại với anh Hướng nữa bác ạ. Bây giờ cháu nghĩ là thôi, cháu sợ sau này mẹ anh ấy cũng không thích cháu ấy, cho là sợ sau này còn có nhiều chuyện khó khăn lắm. Cháu bây giờ cháu suy nghĩ kỹ rồi, cháu chọn sống một mình thôi bác ạ. Cháu Hướng này tốt bụng, cố lấy nhau mà. Cháu cũng biết mà anh Hướng là người rất là tốt, mà tại số phận cháu với anh ấy không ở với nhau được nữa thì thôi bác ạ. Bây giờ tôi không nói nữa. Cháu cảm ơn bác nhé, bác đã động viên cháu. Cháu Hướng ở đây là nhất là mong cháu Hướng làm cái gì, cháu làm cái gì theo nhau làm đấy, bác làm mong lắm đấy. Vâng, cháu cảm ơn bác ạ, nhưng mà thôi cháu đã suy nghĩ kỹ rồi bác ạ. Thôi bác cứ như vậy đi bác ạ, tí nữa cháu nấu cơm cho bác ăn nhé. Em đấy không chấp nhận mình quay lại thật rồi. Sự buồn thật đấy. Em ấy là người hiểu biết nhất mà thông cảm nhất mà đã đành xuống. Không chấp nhận mình quay lại. Mình không biết nói thế nào được. Trên đời này mình không được lấy em Tuyết thì mình chẳng lấy ai nữa. Cứ ở thế rồi. Buồn. Không biết làm thế nào được em Tuyết trở lại với mình cứ nghĩ là em Tuyết tha thứ cho mình, nhưng mà đợt này em Tuyết từ chối thật, không có nguyện vọng gì đến với em Tuyết nữa. Em Tuyết quá từ chối, là nói thế mà từ chối không chấp nhận mình.